นี่ปีมือหมวยป่ะโอ้มาเนี่ยใบเนี่ยปีมือกดพอติดต่อไว้เงินเชียร์เมื่อกี้นี่มันเชียร์แบบที่ก่อนนี่cái đặc máu dương món này dương thì vô món thì Việt Nam Việt Nam
tầm bạc mình đá không tầm bạc này đi ngày đọc chia ngày ngày đọc cuốn là ngày đọc bay hay nào thế không mấy đó cả đấy tao đôi với đôi à đôi này đo mà đo tầm đi đôi đi gặp bạn tại nhầm bắt lời do đi nhầm thấy nó hay là không đảm quan Thằng này sẽ này con đang mán bỏ mình có con rồi Mơn cột đây là ba trái
mũi ôm mò bầu នេះពីមើល6បង ហ្នឹងហើយមោបោណៃមើល អូម៉ានអ្នក3អ្នក 3 4នាក់អស់អូទឹកតែយ៉ាងហ្នឹងចំណុចណា ណាអ្នកទិញ ជឿគេថ្លឹងគីឡូទៀតហ៎ បាទ Trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, men là mai cua, mũi chuột một đôi tám mũi buồn, mũi chuột một đôi tám mũi buồn. Trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi. Bán nó không chân này. Trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, men là mai cua. Trời đất lập tỏi, men là mai cua, mũi chuột một đôi tám mũi buồn, mũi chuột một đôi tám mũi buồn. Trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, men là mai cua, mũi chuột một đôi tám mũi buồn, mũi chuột một đôi tám mũi buồn. Trời đất lập tỏi. Trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi, trời đất lập tỏi,